What's up anh em, mình là Dũng đến từ DZUS và hôm nay mình sẽ nói về 5 điều mà bất kỳ producer nào cũng cần phải có. Trước khi vào video thì tất cả những cái link sản phẩm hay là những cái link thông tin mà các bạn cần biết mình sẽ để hết ở dưới phần mô tả để cho các bạn theo kịp hơn nhá. Ok, bắt đầu thôi. Ok, điều đầu tiên mà bất kỳ producer nào cũng cần phải có đó chính là gear. Vậy gear là gì? Gear ở trong cái ngữ cảnh này dịch nôm na ra thì nó có nghĩa là các cái dụng cụ tối thiểu để anh em có thể làm nhạc. Vậy cụ thể ra thì nó là những cái gì? Đầu tiên đương nhiên là laptop hoặc là máy tính rồi. Đối với anh em nào mà cần phải di chuyển nhiều và liên tục á, đặc biệt là các anh em sinh viên á, thì laptop luôn luôn là thứ mà mình ưu tiên. Nhưng tuy nhiên thì mình lại thích dùng máy tính bàn PC hơn, bởi vì độ bền cũng như cái công năng của nó so với laptop thì nó hơn rất là nhiều. Cũng chính vì như vậy cho nên video này được tài trợ bởi MSI và AMD. Nếu như mà các bạn đang muốn xây một bộ PC để có thể làm nhạc thì hãy tham khảo cái cấu hình mà chúng mình đang dùng ở dưới phần mô tả nhé. Tiếp theo là tai nghe hoặc là loa kiểm âm. Đương nhiên rồi, nó phải có thiết bị output thì các bạn mới nghe được xem là các bạn đang làm gì chứ, đúng không? Và đương nhiên những cái thiết bị output này phải là những thiết bị chuyên dụng, tai nghe kiểm âm và loa kiểm âm. Nếu như mà các bạn cũng đang khá là ít kiến thức về tai nghe cũng như loa ấy, thì mình cũng để một vài cái link sản phẩm ở dưới phần mô tả luôn. Sau khi mà các bạn đã đầy đủ các cái thiết bị điện tử như mình vừa kể ở trên rồi thì đương nhiên cuối cùng các bạn cần phải có một cái phần mềm làm nhạc ở trong máy tính, hay gọi tắt là DAW. Về DAW thì các bạn cũng không cần phải suy nghĩ quá nhiều đâu, hầu như các phần mềm làm nhạc nào nó cũng đều có cái công dụng hay là cũng có cái chức năng giống hệt nhau, cho nên là hãy cứ chọn một cái bất kỳ mà bắt đầu làm nhạc thôi. Mình sẽ khuyên các bạn sử dụng FL Studio bởi vì đó là phần mềm làm nhạc được nhiều người Việt Nam sử dụng nhất, và cũng là phần mềm mà DZUS hướng dẫn trên kênh YouTube của chúng mình. Ok, điều thứ hai mà bất kỳ producer nào cũng cần phải có đó chính là VST và plugin tủ. Tại sao mình lại dùng từ tủ ở đây? Mình dùng từ tủ đó chính là bởi vì các bạn nên có một cái danh sách những cái plugin và VST mà các bạn thực sự thành thạo nhất. Nó cũng không cần thiết phải quá nhiều thứ hay là nhiều những cái plugin VST đắt tiền mà các bạn phải mua ở ngoài đâu. Nó hoàn toàn có thể là những cái stock plugin, những cái VST có sẵn trong cho mà các bạn hiện tại đang có. Các bạn biết đấy, thà các bạn biết ít nhưng mà thực sự thành thạo những cái plugin và VST đó, còn hơn là các bạn mua cả đống hoặc là kéo cả đống plugin VST ở trên mạng về xong cuối cùng chả bao giờ dùng hoặc là cũng không biết dùng nó như thế nào cả, đúng không? Tiếp theo, điều số 3 mà bất kỳ producer nào cũng cần phải có đó chính là sample. Đương nhiên rồi, sample là một trong những thứ mà các bạn sẽ sử dụng liên tục để có thể làm cho cái bài nhạc của mình hoàn chỉnh hơn. Sample hoàn toàn các bạn có thể kiếm free hoặc là có thể mua. Ok, vậy thì mình kiếm sample pack ở đâu? Đầu tiên là các bạn hoàn toàn có thể download free ở trên mạng về, hoặc các bạn có thể mua các cái bộ sample pack của các nghệ sĩ lớn, hoặc là các bạn có thể tự tạo ra sample cho chính mình. Đây có thể nói là cách mà mình thực sự thích nhất, bởi vì các bạn hoàn toàn có thể thỏa sức sáng tạo và thỏa sức nghĩ ra được những cái thứ rất là lạ, những cái tiếng nó rất là dị mà chỉ các bạn có. Nó sẽ góp phần tạo ra cái độ đặc biệt cho cái bài nhạc của bạn. Vì vậy cho nên là hãy luôn luôn cập nhật các cái sample, hãy luôn nghĩ ra được nhiều thứ mới để có thể tạo ra được cái nét đặc trưng cho âm nhạc của mình nhé. Thứ tư đó chính là một cộng đồng. Trường hợp này thì mình nghĩ không chỉ nói về làm nhạc đâu, mà kể cả các bạn có theo bất kỳ các cái ngành nào đi chăng nữa thì các bạn cũng cần phải đi giao lưu. Các bạn không thể nào mà cứ suốt ngày ngồi ở nhà làm một mình, học một mình, xong rồi không giao lưu, không tham gia một cái cộng đồng, không có bạn bè nào cả. Như thế thì các bạn thực sự sẽ không thể nào mà có thể phát triển bản thân lên được. Làm nhạc nó không chỉ quan trọng về cái vấn đề là các bạn thực sự giỏi chuyên môn hay là các bạn tạo ra được những bản nhạc hay. Ngoài ra các bạn cần phải có những cái mối quan hệ riêng ở ngoài, các bạn cần phải học cách giao tiếp, mà chưa kể rằng có những cái kiến thức hay cái kinh nghiệm mà thực sự các bạn không thể nào mà có thể tự học được. Các bạn cần phải có bạn bè, các bạn cần phải có những người trong ngành để có thể truyền đạt lại những cái kinh nghiệm cho các bạn để các bạn có thể phát triển bản thân lên hơn, đúng không? Và cuối cùng, điều thứ 5 mà bất kỳ producer nào cũng cần phải có đó chính là một cái thái độ nghiêm túc. Đối với mình thì mình thấy rằng tính đến thời điểm bây giờ, cái ngành producer, cái ngành sản xuất âm nhạc tại Việt Nam nó vẫn rất là gian nan. Để các bạn có thể đạt được một cái trình độ cũng như là một cái chỗ đứng cao trong ngành thì thực sự nó cũng không phải là dễ dàng gì cả. Đối với những bạn nào mà chỉ coi nó là một cái sở thích, một cái đam mê thôi thì mình không nói. Nhưng đối với những bạn nào mà muốn đi xa hơn trên cái chặng đường làm nhạc này ạ, thì mình nghĩ các bạn nên trang bị cho mình sự nghiêm túc, sự chăm chỉ cũng như là sự chuyên nghiệp. Bởi vì các bạn biết đấy, chẳng ai muốn làm việc với một cái người lười biếng nhởn nhơ mà lúc nào cũng không chuyên nghiệp cả, đúng không? Ok, video hôm nay của mình chỉ đến đây thôi. Mình mong là những bạn nào vẫn đang trực chững bước vào con đường producer, cũng như là các bạn nào đang theo con đường producer rồi, có thể thấy được những cái thông tin mình chia sẻ ở đây là bổ ích và có ý nghĩa. Nếu như các bạn thấy video này hay thì hãy comment cảm nghĩ của các bạn xuống bên dưới và nhớ cho chúng mình một cái này nhé. Ngoài ra, DZUS sẽ ra video hàng tuần vào thứ Tư, thứ Sáu và Chủ nhật, cho nên là hãy subscribe kênh YouTube như bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai nhé. Ok, mình là Dũng. Peace.